Xin chào các bạn đã quay lại với căn bếp nhỏ của cô Ba Bình Dương. Bạn có mê món dồi heo cháo lòng giống như mình không? Hôm nay mình sẽ cùng các bạn từng bước thực hiện món dồi heo cháo lòng đúng kiểu, ngon tuyệt và nhất là tự tay mình làm thì không lo về vấn đề vệ sinh an toàn nha. Phần da giòn dai sần sật, bên trong bùi thơm với các loại rau thơm, vị béo của mỡ heo, thỉnh thoảng cắn phải hạt đậu xanh rang bùi bùi thú vị. Ngày mưa có nồi cháo lòng nóng hổi, ăn kèm với dồi heo cùng gia đình thưởng thức thì còn gì bằng. Mời các bạn cùng vào bếp làm ngay với mình nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sẽ sơ chế phần ruột heo. Nếu các bạn muốn phần ruột heo nhỏ thì mình dùng ruột non. Còn nếu muốn ăn ruột dai hơn, khi chiên sẽ giòn hơn thì mình dùng ruột già ha. Nhược điểm khi dùng ruột già là phần lòng sẽ hơi to nha các bạn. Ở đây thì mình có 2 hộp ruột già. Với phần ruột già cần sơ chế kỹ hơn một chút nha. Sử dụng 2 nguyên liệu để sơ chế ruột già bảo đảm sẽ đánh bay được mùi hôi. Phần ruột già này mình đã rửa sơ với muối. Bây giờ cho vào thau và thêm vào 3 muỗng canh bột mì. Đeo bao tay vào và mình bóp khoảng 5 phút nha các bạn. Phần bột mì sẽ bám quanh lòng heo, lấy đi hết chất xơ. Mình cứ bóp đều, sau đó mình tuốt phần lòng heo bên ngoài, rồi mình lộn bên trong ra. Tiếp tục mình cho thêm 3 muỗng canh bột mì nữa, nhào trộn rồi mình tuốt sạch phần xơ bên trong ruột heo ha. Bóp và nhào trộn trong vòng 3 phút nữa nha các bạn. Tiếp theo thì mình rửa sạch phần bột mì cho đến khi nào nước trong trở lại là được. Đồng thời tách bớt những cái phần mỡ bên trong ruột heo ra luôn nha. Lưu ý là vì lòng heo để dồi nên mình không dùng chanh hay giấm nha các bạn. Vì nó sẽ làm lòng heo bị bở và dễ rách khi dồn đó. Sau khi rửa sạch phần bột mì thì mình tiếp tục cho vào thau thêm nửa chén nước mắm. Nước mắm có mùi mạnh, khi mà mình dùng để rửa lòng heo sẽ đánh bay mùi hôi của lòng heo và để lại mùi thơm của nước mắm. Cho nước mắm vào và mình nhào trộn, bóp phần ruột heo trong 3 phút. Rồi mình lộn phần bên trong ra mà mình bóp tiếp thêm 3 phút nữa nha. Cuối cùng mình rửa lại chỗ lòng heo một lần nữa. Với cách sơ chế như vậy thì bảo đảm phần lòng heo sẽ không còn hôi nữa đâu các bạn. Tiếp theo thì mình sơ chế những nguyên liệu khác. Dồi heo sẽ có những mùi thơm đặc trưng từ các loại rau thơm. Sử dụng rất nhiều loại rau thơm như là húng cây, húng quế, hành lá, ngò ôm, húng lủi, ngò gai. Các loại rau thơm thì có thể kết hợp tùy theo sở thích cá nhân, hoặc mình có gì dùng nấy cũng được. Những loại rau có mùi mạnh như là rau răm hoặc là ngò gai đều rất thích hợp để ăn với các món lòng. Mình xắt nhỏ tất cả các loại rau thơm, cho vào một cái thau lớn. Riêng phần hành lá có phần củ hơi lớn thì mình đập dập và xắt nhuyễn nha. Còn phần lá thì mình xắt nhỏ và mình cho chung vào thau này luôn. Để phần dồi heo bùi và ngon hơn thì mình dùng thêm 100 g đậu xanh hột. Phần đậu xanh này mình sẽ đem rang trên lửa nhỏ cho đến khi thấy đậu xanh chín và chuyển màu hơi vàng nâu nâu là được nha. Và để phần dồi heo mình ăn không bị khô, thơm và béo hơn thì mình dùng 500 g mỡ thịt, mỡ lá. Các bạn có thể dùng mỡ lá hoặc là mỡ chài đều được ha. Mình trụng phần mỡ và cả phần lòng heo luôn. Trụng cho phần mỡ săn lại và sạch và mình dễ cắt hơn nữa các bạn.
Còn phần lòng heo mình chần qua nước nóng sẽ dai hơn, dễ nhồi hơn nữa. Phần lòng heo sẽ co lại với kích thước vừa phải để thành phẩm dồi heo không quá lớn ha. Phần mỡ mình cắt nhỏ hạt lựu, hoặc các bạn có thể đem xay sơ cũng được. Bây giờ tất cả các nguyên liệu mình đã chuẩn bị xong rồi, mình tiến hành nhồi nhân đây. Bây giờ mình cho vào thau thêm 500g mỡ đã cắt nhỏ, 100g đậu xanh đã rang chín, 1 kg thịt nạc dăm xay. Thông thường ở Việt Nam thì dồi heo thường có thêm phần cổ họng, có sụn sẽ ngon hơn, hoặc là thêm phổi heo thay thế cho thịt nạc dăm. Nhưng hôm nay mình chỉ có nạc dăm xay thôi nha các bạn. Và mình thêm vào 500g huyết heo. Huyết heo ở đây mình mua đã được đánh sẵn với muối để bảo quản. Lưu ý là không nên thêm muối vào trong dồi để tránh bị mặn nha. Mình thêm vào 1 muỗng canh tiêu và nửa muỗng canh bột ngọt. Nếu bạn không ăn được bột ngọt thì mình bỏ qua nhé. Đeo bao tay vào và trộn đều tất cả nguyên liệu lại với nhau cho đều, sao cho phần huyết heo được trộn đều, để khi luộc huyết heo sẽ kết dính với nhau ha. Mỗi lần làm dồi heo thì mình thường làm nhiều và cất trong tủ đông ăn dần. Dùng chỉ cô tông để cột phần đầu nè. Cột 2 vòng cho chắc nha. Khi trộn xong thì mình nhồi nhân luôn nha các bạn. Có thể dùng một cái phễu hoặc là một cái chai nước. Các bạn cắt lấy đầu chai để làm phễu, rồi mình nhồi vào bên trong ruột heo. Khi nhồi nhân thì lưu ý là không nhồi quá chặt để khi luộc không bị bể nha các bạn. Mình có thể cột ngang ở giữa để chia độ dài của dồi heo cho phù hợp ha. Làm lần lượt như vậy cho đến hết luôn nha. Đây là phần dồi heo đã làm xong rồi nè. Trước khi đem luộc thì các bạn nhớ dùng tăm nhọn xăm đều quanh đoạn dồi heo để khi luộc không bị bể ha. Cho dồi vào nước, để nước ngập dồi, nhớ là cho nước lạnh nha các bạn. Sau đó mình bắt lên bếp đun với lửa trung bình trong 45 phút đến 1 tiếng cho đến khi dồi chín. Trong quá trình luộc thì các bạn nhớ thăm chừng và mình dùng que xiên mình xăm xung quanh ha. Đến khi nào phần dồi không còn chảy nước màu đỏ nữa là đã chín rồi đó. Mùi rất thơm của các loại rau thơm tiết ra, thơm quá luôn. Dồi đã chín rồi mình vớt ra và cho vào thau nước lạnh. Sau đó các bạn đem rửa lại cho sạch phần huyết bám xung quanh dồi nha. Thành phẩm dồi heo như thế này là ăn được rồi. Nhưng mình có thể làm thêm một bước nữa là chiên cho đến khi bên ngoài vàng giòn, ăn sẽ thơm ngon hơn đó các bạn. Phần nước luộc dồi mình cho thêm 2/3 chén gạo để nấu cháo. Nấu riu riu lửa trong khoảng nửa tiếng cho đến khi hạt gạo nở bung là được ha. Mình nêm nếm lại là có một nồi cháo ngon lành để ăn kèm với lòng heo rồi. Mời các bạn cùng thưởng thức qua màn ảnh nhỏ nha. Phần dồi heo đã được chiên vàng giòn bên ngoài, bên trong là lớp nhân bùi bùi từ đậu xanh, thơm dịu từ các loại rau thơm. Thịt và mỡ heo hòa quyện tạo nên vị béo, giữ cho lòng dồi không bị khô. Mỗi miếng dồi heo là sự kết hợp hoàn hảo giữa độ dai giòn của ruột heo và vị thơm ngọt đậm đà của nhân bên trong, kết hợp cùng bát cháo nóng. Tất cả tạo nên một hương vị thật tuyệt vời. Ngày mưa có tô cháo lòng nóng hổi ngon tuyệt thì còn gì bằng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích cách mình chia sẻ, nhớ gửi cho bạn bè cùng xem, bấm like và đăng ký kênh để xem nhiều món ăn mới của mình. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha.